chào các bạn. Mấy ngày vừa qua thì ở miền Nam Phần Lan, thời tiết không được thuận lợi cho lắm. Trời thì không có nắng và khá là âm u, dày đặc sương mù nữa. Khi mình nói chuyện với các đồng nghiệp cũng như bạn bè thì ai cũng mong ngóng đến mùa hè. Chính vì vậy thì ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một chút suy nghĩ về mùa hè ở Phần Lan. Các bạn hãy cùng nghe và nhắc lại theo đoạn ghi âm, hoặc là các bạn có thể đọc cái phần chữ ở trên màn hình thành tiếng lớn để bản thân mình cũng có thể nghe thấy xem là mình đã phát âm được hay chưa. Ngoài ra thì ở cuối video sẽ có một số các câu hỏi liên quan đến nội dung bài đọc. Các bạn hãy viết câu trả lời ở phần bình luận phía dưới video để mình được biết nhé. Chúc các bạn học vui! Kesä Suomessa. Heinäkuussa on kesä Suomessa. Suomen kesä on paras. Sää on aurinkoista ja vähän tuulista. Joskus on pilvistä. Suomalaiset tykkäävät mennä mökille, jossa he voivat käydä saunassa, uida rannalla ja grillata makkaraa. Lisäksi on ihana kävellä metsässä ja kerätä mustikoita. Suomessa on paljon metsiä ja metsistä löydetään mustikoita, puolukoita ja sieniä. Siellä elää myös oravia, kettuja, jäniksiä ja muita villejä eläimiä. Kesä Suomessa. Heinäkuussa on kesä Suomessa. Suomen kesä on paras. Sää on aurinkoista ja vähän tuulista. Joskus on pilvistä. Suomalaiset tykkäävät mennä mökille, jossa he voivat käydä saunassa, uida rannalla ja grillata makkaraa. Lisäksi on ihana kävellä metsässä ja kerätä mustikoita. Suomessa on paljon metsiä ja metsistä löydetään mustikoita, puolukoita ja sieniä. Siellä elää myös oravia, kettuja, jäniksiä ja muita villejä eläimiä. Kesä Suomessa. Heinäkuussa on kesä Suomessa. Suomen kesä on paras. Sää on aurinkoista ja vähän tuulista. Joskus on pilvistä. Suomalaiset tykkäävät mennä mökille, jossa he voivat käydä saunassa, uida rannalla ja grillata makkaraa. Lisäksi on ihana kävellä metsässä ja kerätä mustikoita. Suomessa on paljon metsiä ja metsistä löydetään mustikoita, puolukoita ja sieniä. Siellä elää myös oravia, kettuja, jäniksiä ja muita villejä eläimiä. Milloin on kesä Suomessa? Onko Suomen kesä kiva? Millainen sää on kesällä? Mitä tehdään kesällä? Mitä löydetään metsistä? Mitä eläimiä elää metsissä? Millainen on kesä teidän kotimaissa? Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hãy cùng bình luận phía dưới câu trả lời của các bạn cho những câu hỏi có trong phần bài đọc nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!